Subscribe now. Rồi, như vậy là sau bao ngày chờ đợi thì chúng ta cũng đã tham gia được vào những cái trận Guild Wars đầu tiên ở server World Wide Myth Global. Và Leo tin rằng là buổi tối hôm nay thì mọi người đều rất là vui và tất cả đều đã được trải nghiệm những cái khoảnh khắc chiến thắng lẫn thất bại trong những cái trận Guild Wars đầu tiên của mình. Chúng ta học được rất là nhiều bài học kinh nghiệm từ tối hôm nay đúng không nào? Và nếu như các bạn chưa tham gia được vào những cái trận Guild Wars đầu tiên của World Win Myth thì đây sẽ là cái video rất thích hợp để các bạn có thể chuẩn bị cho một ngày chủ nhật tưng bừng với những trận Guild Wars thắng lợi nha. Trong cái video này Leo sẽ nói về tất cả những điều mà Leo và Guild của mình tìm hiểu được, đúc kết được, nghiệm ra được sau ngày đầu tiên đánh Guild Wars. Đó là ngày thứ Bảy, ngày 17 tháng 1. Rồi, đầu tiên thì chúng ta cùng nhau xem lại cái giai đoạn chuẩn bị của chúng ta trước ha. Trước hết là kiểm tra cái bảng skill đã nào. Các bạn sẽ sử dụng Wonder Trade để các bạn tăng cái kỹ năng ở trong guild. Và chúng ta có nhiều cái category để mà chúng ta tăng lắm. Chúng ta có tăng sát thương, giảm sát thương, tăng máu này. Chúng ta có tăng sát thương hệ này. Và cuối cùng chúng ta có các cái bộ kỹ năng dành riêng cho các cái loại martial art của chúng ta. Tất cả vũ khí đều có ở đây hết. Rồi, bây giờ chúng ta cùng nhau review lại qua các cái kỹ năng xem là chúng ta đã tăng hết những thứ cần thiết chưa ha. Đầu tiên thì ở category của tăng giảm sát thương thì chúng ta có các cái kỹ năng của tăng sát thương này, giảm sát thương này và tăng máu. Ở đây á thì các bạn cho dù có xài hay không xài ba cái kỹ năng này thì các bạn cũng hãy tăng hết, vì khi mà các bạn tăng thì nó sẽ tăng lên cho tất cả các thành viên khác mà tham gia vào Guild Wars luôn. Như các bạn có thể thấy á, là ở đây mỗi một người tăng á, thì nó sẽ tăng 0,11%. Như vậy á, thì ở đây Leo có cái con số là 5,39%, có nghĩa là trong tất cả các thành viên của guild của Leo đã cùng nhau tăng để cho nâng cái con số này lên là 5,39%, tối đa là 11%. Ok ha, rồi cho nên á, cho dù bạn xài hay không xài thì hãy cố gắng tăng hết tất cả những cái kỹ năng này, bởi vì nó sẽ hỗ trợ cho các thành viên khác ở trong Guild World. Tiếp theo chúng ta có những cái kỹ năng hệ. Tương tự như những cái kỹ năng tăng giảm sát thương ở bên trên, kỹ năng hệ cũng là những kỹ năng mà một người sướng, 4 người vui. Khi mà các bạn tăng sát thương hệ này thì nó sẽ tăng sát thương hệ cho tất cả các thành viên khác ở trong Guild World, tương tự như là các kỹ năng tăng giảm sát thương ha. Ở đây chúng ta có cái category dành riêng cho những chức năng ở trong Guild World. Ở cái category này các bạn cũng tăng hết luôn, tại vì các bạn tăng thì nó cũng sẽ tăng cho tất cả các thành viên khác ở trong Guild World. Đầu tiên chúng ta có Assault. Cái kỹ năng này nó sẽ giúp cho các bạn tăng sát thương khi mà các bạn đứng gần low code nè, các bạn đứng gần ngỗng nè, và các bạn đứng gần cây thần tài mà được hộ tống bởi team của mình. Tiếp theo là Fortification. Fortification nó cũng sẽ có tác dụng y như Assault, nhưng mà nó không có tăng sát thương, nó tăng phòng ngự. Nó sẽ giảm sát thương cho các bạn khi các bạn đứng gần low code, đứng gần ngỗng và đứng gần cây thần tài, được di chuyển bởi team của mình. Swiftness nó sẽ tăng tốc độ di chuyển và máu tối đa của các bạn khi các bạn di chuyển cây thần tài. Abundance là cái kỹ năng nó sẽ cho phép bạn tăng cái số lượng fun coin mà các bạn nhận được trong toàn bộ Guild Wars. Impregnable Fortress. Cái kỹ năng này nó sẽ giúp các bạn là khi các bạn đứng vào cái lô code á, thì các bạn sẽ được tăng sát thương và các bạn giảm sát thương nhận được. Đồng nghĩa với việc là nếu như các bạn đứng vào trong lô code thì các bạn sẽ giúp lô code của các bạn trâu hơn chút xíu, và cái lô code nó sẽ gây sát thương nhiều hơn chút xíu. Rồi sau khi mà chúng ta nói đến những cái kỹ năng mà nó hỗ trợ cho tất cả mọi người tham gia Guild Wars, thì bây giờ chúng ta nói đến những cái kỹ năng mà nó chuyên biệt cho từng cái hệ vũ khí mà các bạn đem vào Guild Wars sử dụng. Những cái kỹ năng này khi mà các bạn học xong á, thì các bạn sẽ nhận được một cái kỹ năng mới ở ô kỹ năng của các bạn, và nó chỉ xuất hiện ở trong Guild Wars mà thôi. Và vào trong Guild Wars thì các bạn sẽ được sử dụng nó. Đầu tiên chúng ta sẽ nói đến Nameless, chúng ta sẽ nói đến vô danh. Ở vô danh thì chúng ta có hai kỹ năng. Đầu tiên á, là kỹ năng của vô danh kiếm, Nameless Sword. Cái kỹ năng này á, nó sẽ có cái tác dụng là nó sẽ tạo ra một cái khiên khí, một cái key seal cho toàn bộ các thành viên lân cận trong 8 giây. Tiếp theo là chúng ta có kỹ năng của vô danh thương. Các bạn tạo ra một cái vùng bảo vệ ở tại vị trí của bạn trong 10 giây. Đồng minh đứng ở trong cái vùng này á, sẽ được miễn câm lặng mà gây ra bởi các Mystic Skill, các kỳ thuật các bạn. Và sẽ nhận được 10% giảm sát thương cho những cái đòn đánh cách đó 5 mét
và giảm 20% cho những đòn đánh cách đó 10 mét. Rồi tiếp theo chúng ta có kỹ năng của cửu kiếm. Các bạn sẽ lướt tới cái vị trí chỉ định và các bạn sẽ tạo ra một cái vùng sát thương tại cái vị trí đó. Cái vùng sát thương này sẽ làm cho đối thủ bị yếu đi và bị dễ tổn thương, weaken and vulnerable. Khi mà đối thủ bị weaken á, thì đối thủ sẽ giảm tốc độ di chuyển 40% và không thể dùng được khinh công hay là cưỡi ngựa. Thủ bị vulnerable á, bị dễ tổn thương á, đối thủ sẽ nhận được thêm 3% sát thương cho mỗi một stack vulnerable. Rồi tiếp theo chúng ta nói đến một cái kỹ năng của cửu thương. Kỹ năng của cửu thương thì nó sẽ xoay thương để hất tung các đối thủ và nhận super armor trong 8 giây. Khi mà bạn có super armor á, thì bạn sẽ gây thêm 30% sát thương và giảm 20% sát thương phải nhận. Đồng thời cũng sẽ được miễn nhiễm với cái hiệu ứng câm lặng gây ra từ các cái mystic skill luôn, các cái kỳ thuật luôn. Rồi, tiếp theo chúng ta có một cái hiệu ứng của Stormbreakers là cái thương mà các bạn dùng với đại đao á, thương tăng á. Cái kỹ năng này nó sẽ cho các bạn có 8 giây bá thể và trong cái thời gian này á, các bạn cũng sẽ miễn nhiễm cái hiệu ứng câm lặng gây ra bởi các cái kỳ thuật luôn và đồng thời bạn sẽ nhận giảm 60% sát thương. Đây là combo lấy mạng đó các bạn. Rồi, còn đây là kỹ năng của đại đao. Nó có tác dụng y như là cái special của các bạn á, y như cái kỹ năng giấu ngã. Nhưng chỉ có điều á là bây giờ cái phạm vi mà hút đối thủ vào nó sẽ lớn hơn rất nhiều, lớn một cách khủng khiếp luôn. Panacea Fan, cái quạt heal ha, thì các bạn sẽ có một cái vùng hồi máu trong 6 giây. Đồng thời thì bạn cũng sẽ nhận Super Armor trong 8 giây. Sorcery Umbrella là cái kỹ năng dù heal. Cái kỹ năng dù heal này nó sẽ cho đồng đội của bạn 12 giây có cái hiệu ứng là Ferrari. Trong 12 giây có hiệu ứng này á, thì tăng tốc độ di chuyển 50% và hồi phục 15 endurance mỗi giây. Và khi mà lướt hoặc là nhảy nhiều đoạn á, thì không tốn endurance luôn. Một team vô danh mà đang chém, dù heal lại ném cái này một cái là cũng ngon lắm ha. Inkwell Fan là cái kỹ năng quạt công. Cái kỹ năng của quạt công này thì nó cực kỳ bá đạo luôn. Các bạn sẽ tạo ra một cái vùng trong 12 giây và như các bạn thấy á, cái vùng này nó là 4 cái bức tường gió và các bạn sẽ khóa di chuyển của đối thủ ở trong cái vùng này luôn. Đồng nghĩa với việc là nếu các bạn chặn cái vùng này thì cái người bê cây thần tài của đối thủ là đứng yên luôn. Ngăn chặn đối thủ di chuyển cây thần tài về căn cứ bằng mọi cách là một cái cách sẽ giúp các bạn thắng Guild Wars. Đây là kỹ năng của cái dù công. Kỹ năng này cho phép bạn tàn hình tất cả những thành viên đứng gần trong 12 giây. Và các thành viên được tàn hình sẽ hiện hình trở lại khi mà nhận sát thương hoặc là gây sát thương. Trong lúc mà tàn hình thì tất cả mọi người sẽ nhận được một stack của momentum. Mỗi một stack của build momentum sẽ tăng cái sát thương gây ra 4%, tối đa là 20%. Và build momentum sẽ tồn tại 10 giây sau khi mà rời khỏi trạng thái tàn hình. Kỹ năng của song đao chỉ có một mục đích duy nhất, đó là lấy mạng đối thủ mà thôi. Kỹ năng này cho phép bạn gây 2 lần sát thương ra phía trước. Đồng thời là bạn sẽ hồi phục đầy thanh Karmic Flame luôn. Đồng thời thì các bạn sẽ liên tục được hồi phục Karmic Flame trong vòng 10 giây và các bạn sẽ vào cái trạng thái gọi là Wrathful. Trong cái trạng thái Wrathful này thì các bạn sẽ được miễn nhiễm với hiệu ứng câm lặng gây ra bởi Mystic Skill luôn. Và thêm vào đó là bất kỳ một cái nhát chém nào của bạn ở trong cái hiệu ứng này nè thì nó sẽ không thể được hồi máu trong 6 giây. Với Roy thì chúng ta có một cái kỹ năng để kéo đối thủ về phía bạn và đối thủ sẽ bị immobilize và đối thủ sẽ bị câm lặng trong 3 giây. Khi mà đối thủ hết bị phong tỏa đó thì endurance sẽ bị giảm xuống 0 và tốc độ di chuyển bị giảm 50% trong 3 giây. Chúng ta hãy nắm thật vững cách dùng những cái kỹ năng này để mà chúng ta sử dụng cho thật là phù hợp hen. Rồi bây giờ khi giai đoạn chuẩn bị đã xong, đến 8 giờ 30 tối thứ Bảy và Chủ nhật thì đó là thời gian mà bắt đầu ghép trận. Lúc này thì Guild Master bắt đầu là ghép trận và các bạn có thể tham gia vào. Số lượng tham gia là có hạn cho nên là ai nhanh chân thì sẽ được ha. Vào trong cái giai đoạn chuẩn bị thì chúng ta có 5 phút. Trong 5 phút này là cái thời gian mà Guild Master và Commander sẽ sắp xếp cái đội hình. Nhưng mà trước hết chúng ta hãy nói về luật chơi cơ bản trước ha. Bằng tất cả mọi cách, các bạn chỉ cần đem cây thần tài của đối thủ về căn cứ của mình là giành chiến thắng. Nếu như không có bên nào thành công, thì bên nào đem cây thần tài về gần với căn cứ của mình nhất sẽ giành chiến thắng. Nếu như mà cả hai cây thần tài đều chưa được di chuyển, tức là hai con ngỗng canh giữ cây thần tài vẫn còn sống, thì con ngỗng nào còn nhiều máu hơn, bên nào còn nhiều trụ hơn và số lượng máu tối đa của trụ còn nhiều hơn thì bên đó sẽ giành chiến thắng. Cơ chế phòng thủ đầu tiên đó là trụ. Mỗi trụ có thể chứa tối đa là 3 người chơi. Commander sẽ chỉ định người nào là người phòng thủ chính với tất cả những cái trụ còn sống
thì với mỗi trụ, mỗi giây sẽ nhận được 30 phân coins. Tất cả những đồng đội đứng ở gần trụ của mình sẽ nhận được cái buff giảm sát thương. Guildmaster và phó guild là Commander mặc định. Guildmaster có thể chỉ định người khác làm Commander. Commander thì có thể sử dụng những cái quyền của mình như là mua kỹ năng bằng phân point hoặc là chỉ định người vào. Tiêu diệt quái rừng và boss thì sẽ nhận được rất nhiều phân coins. Và đây, con ngỗng canh giữ cây thần tài. Nếu mà muốn di chuyển cây thần tài thì bạn phải bước qua xác của con ngỗng này. Và cuối cùng là cây thần tài. Cây thần tài thì chỉ có thể được di chuyển sau khi mà đã hạ gục ngỗng. Chỉ cần đem được cây thần tài về nhà là bạn sẽ giành chiến thắng. Bạn chỉ có thể di chuyển cây thần tài của đối phương. Nếu mà cây thần tài của bạn bị di chuyển thì bạn không thể đem ngược nó trở về được. Càng nhiều đối thủ đứng gần cây thần tài thì tốc độ di chuyển của người khiêng càng chậm. Nếu mà có nhiều hơn 5 đối thủ đứng xung quanh thì cây thần tài sẽ ngừng di chuyển. Giai đoạn chuẩn bị đã sắp kết thúc. Trước khi trận chiến bắt đầu 25 giây thì tất cả những thành viên mà được chỉ định đứng vào trong trụ sẽ được di chuyển đến trụ. Đứng ở trên trụ, các bạn sẽ có thể sử dụng 2 kỹ năng đặc biệt. Bạn có thể tùy ý lên và xuống để có thể sử dụng trụ phòng thủ một cách đa dụng nhất. Khi trận chiến bắt đầu thì quái rừng cũng xuất hiện. Đây là những vị trí xuất hiện của quái rừng được đánh dấu ở trên bản đồ. Khi đồng minh của bạn tiêu diệt được quái rừng, team của các bạn sẽ nhận được phân coin. Nếu nhận thấy xung quanh không có đối thủ, bạn có thể di chuyển xuống trụ phòng thủ để tham gia vào chiến đấu. Guild Wars thì có 30 thành viên, nhưng mà một party tối đa chỉ có 20 người, cho nên là các bạn cần cân đối số lượng thành viên trong từng cái party để mà có thể điều phối dễ dàng nhất. Tối thiểu thì các bạn nên chia guild của mình ra làm 2 party, một công và một thủ. Team công thì lúc nào cũng chỉ đẩy thôi. Team thủ thì khi mà không có gì làm thì đi đẩy, còn khi mà cần phải thủ nhà thì lập tức quay về. Ở đây các bạn có thể thấy là nếu các bạn đứng quá gần trụ thì các bạn có thể bị cái trụ hút vào như thế này. Nó rất là khó chịu và làm cho các bạn bị gián đoạn cái thời gian gây sát thương. Người có cái quyền Commander trong những trận Guild Wars thì cần lưu ý bạn có thể mua những cái kỹ năng bằng phân coin tại những cái thời điểm thích hợp để giúp cho team bạn có thể tăng sức mạnh lên một cách đáng kể. Chỉ cần hạ xong một cái trụ thì các bạn có thể đi vào đánh ngỗng. Ở đây các bạn có thể thấy là Commander của Leo đang dốc sức mua những cái kỹ năng bằng phân coin để tăng sức mạnh cho team. Rồi, ngỗng đã bị hạ gục ngay tại phút thứ 25 và đây cũng là thời gian mà con boss đầu tiên xuất hiện. Như các bạn có thể thấy cái vị trí đánh dấu màu vàng ở trên bản đồ. Khi mà ngỗng của team bạn chết, team bạn sẽ rơi vào một cái trạng thái gọi là desperate, tạm gọi là cùng đường đi ha. Trong cái thời gian này á, thì toàn bộ cái command skill của các bạn và toàn bộ những vật phẩm mà các bạn sử dụng trên chiến trường á, đều sẽ được cường hóa lên rất nhiều. Chủ yếu là để giúp bạn lật bàn quay ngược tình thế. Sau khi ngỗng chết thì cây thần tài xuất hiện và lúc này chúng ta cử một thành viên vào để lấy cây thần tài. Ở đây các bạn chú ý những điểm mà ngay từ đầu chúng ta đã biết về cây thần tài. Nếu như mà có các thành viên của team địch đứng gần cây thần tài của bạn thì cây thần tài của bạn sẽ di chuyển chậm lại. Nếu như có đông hơn 5 thành viên của team địch đứng gần cây thần tài thì cây thần tài sẽ không di chuyển nữa. Ở đây Commander của Leo lại dùng một cái kỹ năng khác, đó là Sprint. Cái kỹ năng này giúp tăng tốc độ vận chuyển của cái cây thần tài lên trong 10 giây. Khi sử dụng kỹ năng này thì các bạn phải tuyệt đối cân nhắc, bởi vì nếu như Commander dùng trong cái trạng thái mà cây thần tài bị buộc phải đứng yên khi xung quanh có đông hơn 5 thành viên của team địch á, thì kỹ năng này sẽ hoàn toàn vô dụng. Những thành viên có nhiệm vụ săn quái rừng phải hết sức để ý bản đồ, bởi vì đây là nguồn kiếm phân coin ổn định. Ở trận đầu tiên khai màn này thì nó khá là suôn sẻ. Cây thần tài của team Leo đi một mạch về luôn. 20 phút là thời điểm để bắt đầu PvP. Trận đấu này kết thúc trước khi PvP bắt đầu. Đơn giản, nhanh gọn lẹ. Với một trận thắng thì guild của các bạn sẽ có 40 điểm. Một tuần thì guild có thể đánh tối đa là 4 trận. Thứ bảy là 2 trận và chủ nhật là 2 trận. Trận thứ hai bắt đầu thì trận này nó cân kèo hơn. Hai bên có số người ngang nhau. Các bạn thấy vô danh chém đã không? Các bạn thấy vô danh chém không nghỉ luôn không? Nó là nhờ cái kỹ năng buff mà hồi phục endurance từ từ mà chúng ta tìm hiểu lúc đầu các bạn. Rồi ở đây thì cái thành viên của team Leo á, rất là giỏi luôn. Mới ban đầu thì hơi bị một chút bỡ ngỡ. Tại vì Song Đao vào đây mạnh quá. Nhưng mà bạn cũng lấy lại được bình tĩnh và giành chiến thắng một cách ngoạn mục. Thật là một cái điều rất là đáng khen luôn. Rồi, khi giành chiến thắng, á, Commander của team Leo sẽ được chọn một trong 3 cái hình phạt cho team đối thủ. Thứ nhất là loại bỏ 1% số lượng máu của một cái trụ nào đó.
đang còn ở trên bản đồ. Ví dụ như các bạn thấy ở đây có thể trừ 60% máu của trụ. Và thứ hai á, là trừ trực tiếp vào máu của ngỗng. Thì ở đây á, là Commander của Leo chọn là trừ 20% máu của ngỗng. Thì như các bạn thấy á, là máu của ngỗng sẽ từ 98% bị trừ 20% xuống, bây giờ chỉ còn là 78% thôi. Đây là một cái lợi thế cực kỳ khủng khiếp. Rồi ở đây chúng ta xem qua góc nhìn của Commander. Lúc mà họ mở cái giao diện command lên để mà mua những cái kỹ năng. Ở đây có rất là nhiều kỹ năng, mỗi cái thì có một cái mục đích sử dụng riêng. Và mua cái này thì các bạn sử dụng cái Fun Coin mà cả team kiếm được. Cái kỹ năng quan trọng nhất mà Commander phải luôn nhớ để mà mua đó là Frontline Zeal. Cái Frontline Zeal này nó sẽ tồn tại trong suốt trận đấu và nó sẽ có thể tăng lên theo nhiều level. Mỗi một level á, thì nó sẽ tăng cái sát thương lên một số phần trăm nhất định. Và tăng cái sát thương này là tăng sát thương lên trụ phòng thủ và tăng sát thương lên ngỗng. Và đồng thời là tăng cái tốc độ di chuyển. Như các bạn có thể thấy là ở đây hiện tại là cái buff này của Team Leo nó sẽ tăng sát thương lên 12% lên trụ và lên ngỗng. Đồng thời là tăng tốc độ di chuyển 6%. Commander cần mua cái kỹ năng này đúng lúc và kịp thời. Hầu như là có là mua liền, có đủ front coin là nên cân nhắc để mua liền. Để tăng thêm sát thương và tăng thêm tốc độ di chuyển cho các thành viên ở trong team. Đây là giai đoạn bắt đầu khi mà Commander chỉ định những người mà bước vào cái trụ phòng thủ này các bạn. Cái người mà ở hàng trên là cái người chính, cái người chịu trách nhiệm phòng thủ chính cho cái trụ. Còn những người bên dưới là những thành viên phụ. Ở đây chúng ta có thêm những cái kỹ năng hay, rất là hay của Commander nữa. Ở đây chúng ta có thêm những cái kỹ năng rất là hay của Commander nữa. Đó là Last Stand. Nó sẽ làm giảm cái thời gian hồi sinh của toàn bộ đồng minh xuống 30% trong vòng 1 phút. Và nếu như các bạn thua đối phương á, hơn 2 cái trụ, và nếu như các bạn thua đối phương hơn 2 trụ, thì cái thời gian respawn, cái thời gian hồi sinh của bạn sẽ bị rút ngắn xuống 60% luôn. Nó vẫn là giúp các bạn có thể lật bàn ha. Chúng ta có thêm một kỹ năng khác, ví dụ như là Bounty Strike nè. Nó sẽ làm cho toàn bộ đồng minh của chúng ta gây ra thêm hơn 40% lên cái đối tượng đang di chuyển cây thần tài từ bên phía đối phương. Hay là chúng ta có một kỹ năng là Desperate Search. Kỹ năng này thì sẽ giảm hồi máu của tất cả đối thủ 60% trong 15 giây. Refight. Cái kỹ năng này sẽ làm giảm cái thời gian cooldown còn lại của tất cả những cái kỹ năng Martial Arts Ultimate cho các thành viên ở trong team xuống 50% và tăng cái sát thương gây ra và tăng lượng hồi phục trong 30 giây tiếp theo lên 10%. Và nếu như mà bạn thua đối thủ hơn 2 cái trụ thì nó sẽ ngay lập tức reset cái Martial Arts Ultimate của các bạn luôn. Là cái kỹ năng nó chỉ có thể được sử dụng ở trong Guild Wars đó các bạn. City Protection. Kỹ năng này sẽ giúp cho toàn bộ trụ và ngỗng kháng sát thương trong 20 giây. Hair Pulling là một cái kỹ năng cực kỳ mạnh mẽ luôn. Nó giúp cho toàn bộ đồng minh tăng sát thương lên ngỗng 100% trong 10 giây. Mà nó rất là rẻ nữa, nó chỉ có 300 phân coin thôi. Ở bên phần Battlefield Item đây là những cái vật phẩm sử dụng ở trên chiến trường như là lúc nãy Leo có nói với các bạn thì chúng ta có 3 cái vật phẩm. Đó là Husky, đó là con chó, Ballista Bolt là cái nỏ, và Bomb Chicken, quả bom hình con gà. Cái nỏ này sau khi mua nó sẽ được lắp ở một cái LAN nào đó. Mỗi một lần mà bạn mua cái Ballista Bolt này thì bạn sẽ có 10 lần bắn. Và bạn có thể leo lên đó để bắn cái nỏ này. Bom gà. Sau khi mà bạn mua thì những cái quả bom hình con gà nó sẽ xuất hiện ở trong cái base của các bạn, ở trong cái nhà chính của các bạn. Nếu mà những cái quả bom này được quăng vào cùng một địa điểm nhiều lần liên tục thì cái tầm ảnh hưởng nó sẽ càng ngày càng to ra và sát thương càng ngày càng tăng lên. Bom gà sẽ gây 3 lần sát thương lên neutral target, tức có nghĩa là các bạn chọi cái quả bom này vô những cái con boss đi thì các bạn sẽ gây sát thương lên 3 lần. Và đặc biệt là nếu mà phe của bạn đang bị thua thì cái sát thương của cái bom gà này sẽ tăng 6 lần. Rất có thể là quăng quả bom gà này vô là chết người nha các bạn. Rồi cuối cùng là sau khi kết thúc trận đấu thì các bạn có thể vào trong cái giao diện Guild Wars trở lại. Đây, và chúng ta sẽ xem thông tin về cái trận chiến của chúng ta ở trong cái Combat Record này. Chúng ta có thể xem trở lại cái lịch sử đấu của chúng ta ở đây. Chúng ta cùng xem lại cái thông số trận thua này. Thì ở đây là các bạn có thể thấy
Team địch họ hạ gục ít hơn team Leo rất là nhiều. Nhưng mà cái sát thương họ gây ra lên các cái công trình á, thì họ rất là nhiều luôn. Như các bạn thấy đây là sát thương gây ra lên công trình của bên team Leo. Còn đây là sát thương gây ra lên công trình của họ rất là nhiều. Họ chia ra những team nhỏ để họ đi backdoor. Họ chia ra những team nhỏ để họ đi đẩy trụ lén. Sát thương gây lên công trình của họ là rất khủng khiếp. Nói về heal á, thì họ không có nhiều bằng team của Leo. Như các bạn thấy họ có 2, 4, 6, chỉ có 6 heal thôi. Ở bên Leo á, thì có 2, 4, 6, 7 heal. Vì cái lý do đó cho nên là họ đánh rất là chắc. Họ chỉ có những cái team nhất định cho những cái mục đích nhất định thôi. Họ không có chia lung tung. Đẩy là đẩy và bê lén là bê lén. Họ rất là rạch ròi trong các cái mục tiêu. Cho nên là không có cần nhiều healer nhưng mà vẫn đảm bảo rằng là team vẫn có thể sống tốt. Nói về tổng sát thương gây ra thì bên họ thua rất là nhiều. Nhưng mà sát thương gây ra lên công trình của họ thì lại rất là cao. Nói về lượng phân coin kiếm được á, thì bên họ chiếm rất là cao luôn. Như các bạn có thể thấy là lượng phân coin của họ kiếm được rất là lớn. Họ nắm bắt được tốt thời gian, họ ăn được boss, họ ăn được quái rừng tốt. Và họ lấy cái lượng phân coin đó, họ còn xài nó hợp lý nữa. Thì họ dễ dàng nắm được cái thế chủ động ở trong giao tranh. Cái số lượng mạng hạ gục và cái sát thương gây ra này nó không nói lên điều gì cả. Cái sát thương lên trụ này nè và cái lượng phân coin này nó sẽ là cái điểm mấu chốt để giúp các bạn giành chiến thắng. Cho nên á là cái bài học rút ra sau khi mà Leo và đồng đội đi cái trận đó là những cái điều như sau. Thứ nhất á, là các bạn cần phải có một cái chiến thuật rõ ràng. Không cần phải là một cái chiến thuật tỉ mỉ nhưng mà nó cần phải rõ ràng. Đó là một á, là khi công là công, còn khi thủ là thủ. Tùy vào cái trận chiến mà các bạn chia cái đội hình cho phù hợp. Đối thủ á, mà ham đánh nhau á, thì cứ ôn mid. Nhưng mà đối thủ bắt đầu là chia nhỏ đội hình ra để làm những cái việc cụ thể á, thì các bạn cần phải hết sức để ý tới cái điều đó. Cái điều mà để cho team Leo mất trụ và mất ngỗng không hề hay biết á, đó là mình không nắm được cái bước di chuyển của đối phương. Mình không biết rằng là đối phương chia nhỏ team ra để đi bê lén trụ. Mình cũng không để ý là đối phương chia nhỏ team ra để đánh ngỗng. Kiếm và sử dụng phân coin một cách hợp lý là mấu chốt để giành chiến thắng. Là Commander, bạn cần phải nắm rõ hết tất cả những cái kỹ năng mà mua được bằng phân coin. Nắm vững được hết nó và sử dụng nó đúng cái thời điểm hợp lý là mấu chốt để giúp team giành chiến thắng. Là Commander thì bạn cần nắm thật vững các cái kỹ năng này ha. Battlefield item là một cái rất là quan trọng. Con chó nè, quả bom con gà nè và cái nỏ nè. Đó là những cái item rất là quan trọng để giúp bạn giành chiến thắng. Nghe các thành viên ở trong team của mình nói lại á, là họ bị những cái quả bom con gà chọi vào người và nổ banh xác. Và khi mà tấn công vào trong cái nhà chính của đối thủ á, thì họ cũng bị nỏ bắn cho mềm người. Cho nên á, lắp đặt Battlefield item một cách hợp lý cũng là cách để giành chiến thắng. Rồi, đó là những cái điều nóng hổi nhất và những cái điều mà Leo và đồng đội tìm hiểu ra trong một vài cái trận Guild Wars đầu tiên. Hy vọng rằng là nó sẽ cung cấp cho các bạn nhiều cái insight hơn, nhiều cái điều thú vị hơn để chuẩn bị cho cái Guild Wars tối nay của các bạn. Tối nay nhất định là team Leo sẽ làm lại và sẽ làm cái gì đó ra trò luôn. Hẹn gặp lại các bạn ở một cái video khác của Leo Bio. Và nếu các bạn thích cái video này thì hãy để lại cho Leo một like và một subscribe nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Bye bye.